Hey, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip ngày hôm nay thì mình sẽ giới thiệu đến các bạn một tính năng mới. Đó chính là tính năng gợi ý các cặp đôi sĩ quan dành cho các đơn vị. Đây là một tính năng hứa hẹn sẽ đem lại cách tiếp cận trò chơi game này dễ dàng hơn dành cho những người mới, để chúng ta đỡ bị ngợp trước dàn sĩ quan đồ sộ của trò chơi, và chúng ta sẽ tiếp cận trò chơi dễ hơn. Và cái video clip này mình đã có những cái nội dung ở trong cái phần giới thiệu về các cái nội dung cập nhật của bản 13.4, nhưng mình tách ra là một video clip riêng để cho các bạn dễ dàng theo dõi. Và chúng ta hãy cùng xem cái tính năng gợi ý các cặp đôi sĩ quan này sẽ có những cái điều gì nhé. Nào, let's go. Rồi, ở bản cập nhật 13.4 thì chúng ta bên cạnh cái danh sách các sĩ quan mà các bạn đang được theo dõi ở bảng đây, chúng ta có thêm một cái nút bấm nữa là Officer Picks. Cái tính năng đây là gọi là các cái gợi ý từ hệ thống của trò chơi liên quan giữa các sĩ quan khác nhau dành cho các đơn vị khác nhau. Và khi chúng ta bấm vào đây, giao diện của trò chơi nó chia ra làm 3 cái thẻ, là thẻ các đơn vị mặt đất, thẻ không quân và thẻ dành cho các đơn vị hải quân. Và với mỗi một chủng loại đơn vị thì hệ thống có đưa ra các cặp sĩ quan phù hợp và tối ưu nhất dành cho cái đơn vị đó. Ví dụ đây là xe tăng hạng trung, xe tăng hạng nhẹ, xe tăng hạng nặng này. Đó, sau đó đến xe tăng hạng siêu nặng, xe tăng chiến đấu chủ lực, trực thăng, xe tăng diệt tăng này, dàn phóng tên lửa, pháo chống tăng và pháo lựu, rồi là bộ binh. Không quân thì chúng ta sẽ có bomber hoặc là tiêm kích này. Còn tàu chiến thì sẽ có tàu thiết giáp này, tàu phòng không, tàu tên lửa, tàu sân bay, tàu ngầm và tàu săn ngầm. Và với mỗi một cái đơn vị như thế này, các bạn đều có thể nhìn thấy các lựa chọn sĩ quan ở bên dưới là tối ưu nhất tính đến cái thời điểm hiện tại. Và những cái phương pháp tối ưu này là dựa trên cái sự gợi ý của hệ thống, chứ không phải là dựa trên sự đa số của người chơi. Tuy nhiên là những cái gợi ý này về cơ bản là nó cũng lấy từ cái số lượng người chơi mà chúng ta đã sử dụng các cặp đôi sĩ quan này. Ở đây thì chúng ta còn có một cái điểm yếu chưa được hoàn thiện dành cho cái việc gợi ý sĩ quan, đó là nếu như một cách tốt hơn nữa là nhà phát hành có thể gợi ý các kỹ năng mà có thể đi kèm với các sĩ quan này thì thật là tuyệt vời. Và cái thứ hai là nên có một cái phiếu bình chọn. Giữa ba cái cặp đôi này thì nên có những cái nút bình chọn hoặc là nút sử dụng nhiều nhất của bao nhiêu người đã từng sử dụng cặp đôi này. Đó, ví dụ như thế thì nó sẽ là một cái phần tham khảo cực kỳ tốt. Hoặc là cũng có thể cho phép người chơi đề xuất ra các cặp đôi sĩ quan và các cách học sĩ quan, thì trò chơi này nó sẽ cực kỳ là dễ tiếp cận cho những người chơi mới. Rồi, chúng ta sẽ cùng xem qua một lượt về cái hướng dẫn dành cho các đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực một chút đi. Đấy, thì ở đầu tiên đây là các cái gợi ý. Đấy, gợi ý nằm bên dưới này. Đầu tiên là gợi ý mà đánh ở trên chiến trường và đánh ở phần tiền tuyến, cũng như là đánh ở thọc sườn, thì chúng ta sẽ thấy là nó có khả năng, cái cặp đôi này hiện tại là phù hợp cho khả năng phòng thủ. Đấy, garrison, phòng thủ, khi mà nó có thể cung cấp được lượng khiên tối đa dựa trên độ bền của đơn vị xe tăng. Thì khi mà phòng thủ mà có bá tước gai thì chúng ta còn có khả năng lấy được 15% cái lượng khiên được sinh ra. Mà khiên sinh ra từ bá tước gai cộng với khiên của ông chú thiết giáp lại của ông chú Ivankov này. Đấy, là nó sẽ giúp cho chúng ta có lượng khiên rất lớn, để cho căn cứ của các bạn nó cứng cáp hơn rất nhiều. Đó. Còn đối với cặp đôi này thì anh chàng Haymaker của chúng ta làm sĩ quan mới cũng sẽ xuất hiện ở trong phiên bản 13.4 nhé các bạn nhé. Đó, là tấn công ở trên chiến trường và có khả năng công thành. Đấy, bởi vì bản chất của các đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực nó đã được cộng cái phần sát thương cho các công trình phòng thủ rồi, thì thêm nữa với các khả năng gây ra lực lượng sát thương kỹ năng sĩ quan, thì cái việc mà xây dựng một đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực ở trong giai đoạn đầu của trò chơi, khi các bạn lên được cấp độ 4, khi các bạn mới có được những cái đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực ở dạng 8.0, 8.1, thì chúng ta vẫn dắt đi đốt căn cứ cực kỳ là
là tiện lợi và linh hoạt và nhanh nhẹn hơn so với việc sử dụng các đơn vị pháo binh, hoặc là cứng cáp hơn so với việc các bạn sử dụng các đơn vị dàn phóng tên lửa, mà lượng hỏa lực gây ra cho các căn cứ từ các tập đoàn quân, xe tăng chiến đấu chủ lực nó vẫn rất là lớn nếu như chúng ta kết hợp sĩ quan tốt. Đó. Rồi còn ở đây là dạng linh hoạt. Linh hoạt là dành cho những người chơi mà chúng ta đã tập trung được nâng cấp, lựa chọn được sĩ quan của quầy rượu, thì các bạn lựa chọn là thợ săn sa mạc thì sẽ bắt cặp với cô nàng Lady Shadow của chúng ta, hoặc là thợ săn sa mạc cộng với lại thiên thần thép, mình xin lỗi là phượng hoàng thép. Thì cái cặp đôi cuối cùng này là top tier này là gì? Là tier này là dành cho những người chơi mà chúng ta tiêu phí cực kỳ nhiều, khi chúng ta có thể đầu tư được 2 tướng quầy rượu trở lên thì nó sẽ là một cặp đôi rất tốt. Còn nếu như những người chơi mà chúng ta hiện tại chỉ có 1 tướng quầy rượu thôi thì cái cặp đôi này sẽ là lựa chọn tuyệt vời. Còn nếu như chúng ta là hệ nông dân thì đây là cặp đôi rất là phù hợp cho các bạn. Ok, rồi thử xem qua pháo binh một chút đi, hoặc là dàn phóng tên lửa đi. Đấy, dàn phóng tên lửa thì đánh ở ngoài chiến trường, đánh ở ngoài cánh đồng thì chúng ta sẽ có anh trắng băng hỏa cộng với lại anh hùng nhân dân, khi cộng thêm một tầm bắn để bắn xa hơn. Còn phòng thủ thì sẽ là thiên thần thép cộng với lại nắm đấm bong trích, hợp lý đấy. Và công thành thì sẽ lại là anh chàng Yardbird sắp xuất hiện ở trong phiên bản 13.4 tới đây, cộng thêm sĩ quan anh hùng nhân dân khi cho khả năng tăng tầm bắn để chúng ta có thể tấn công các công trình phòng thủ hoặc là căn cứ của người chơi nó dễ hơn nha. Đấy, còn đối với những người chơi tiêu phí thì chúng ta sẽ có lựa chọn đầu tiên làm cô nàng Madame Vinicta, thác quản gia, sẽ làm nhiệm vụ là sĩ quan, sau đó thay thế giữa 3 cái cặp vừa rồi để phù hợp với đánh đồng này, phòng thủ này và tấn công căn cứ. Đấy, thì trong cái cặp đôi, trong cái việc mà gợi ý sử dụng các sĩ quan dành cho đơn vị dàn phóng tên lửa thì mình chưa thấy có sự xuất hiện của lữ thần tự do, mà chỉ có là hắc quản gia cộng với lại sĩ quan sấm thần im lặng vừa mới xuất hiện. Đây là top tier, là dành cho những người chơi tiêu phí các bạn ạ nhá. Rồi pháo lựu thì sao? Pháo lựu thì chúng ta cũng xem qua một lượt này, về việc tấn công cánh đồng này, rồi là phòng thủ này, hoặc là đốt các công trình của đối phương, thì vẫn là ba cái sĩ quan mới nhất tính đến thời điểm hiện tại. Còn hiện tại là mình cũng không thấy có khuyến nghị liên quan đến nữ thần tự do nữa. Sĩ quan quầy rượu nhưng mà nó là thế hệ thứ mấy rồi, nó rất thấp các bạn ạ. Rồi bộ binh thì sao? Bộ binh thì đây đúng rồi, lưỡi kiếm nổi loạn cộng với Lady Shadow là best officer, best của các cặp đôi dành cho bộ binh luôn các bạn ạ. Đấy, hoặc là nếu như chúng ta còn có cơ hội mở được khóa được lãng thử phiêu bản thì đây chính là cặp tiếp theo. Còn cặp công thành thì cặp đôi này nó đúng là quá là tuyệt vời, dành cho đơn vị bộ binh của Đảng Trật tự luôn. Nó cũng khuyến nghị đơn vị mà các bạn có thể lựa chọn luôn. Đấy, thì cái việc lựa chọn như thế này mình thấy khá là hợp lý các bạn nhỉ. Đối với đơn vị máy bay thì sao? Máy bay tiêm kích đi. Tiêm kích thì khả năng phòng thủ lớn sẽ là nữ xà vương cộng với lại cáo bạc các bạn ạ. Đấy, cho khả năng phòng thủ rất lớn. Đấy, còn khả năng gây ra lượng sát thương lớn sẽ là dạ ưng cộng với lại cánh kiếm. Đó, còn sĩ quan mới của chúng ta sẽ xuất hiện ở trong phiên bản 13.4 tới đây là một sĩ quan của quầy rượu, thì sẽ đi kèm với dạ ưng là một cặp đôi hoàn hảo luôn. Nhưng mà mỗi tội là nữ sĩ quan này sẽ xuất hiện trong quầy rượu, điều đó là nghe có vẻ hơi buồn. Ok, rồi là quầy rượu nữa cho khả năng phòng thủ dành cho các đơn vị tiêm kích của Đảng Trật tự, thì bắt cặp giữa mũi tên thần thánh cộng với lại cáo bạc nha. Đấy, đây tấn công thì chuyên là Liên minh tự do cộng với lại sư đoàn tiên phong rồi. Ok, tàu chiến thì sao? Tàu chiến ví dụ như mình đang chơi tàu phòng không chẳng hạn, thì đánh ở ngoài chiến trường, nếu như các bạn cần có một độ cứng cáp nhất định thì chúng ta kết hợp với lại anh chàng này, tóc xoăn này. Còn phòng thủ sẽ là cặp đôi này. Đấy, công thành thì sẽ là cặp đôi này. Đấy. Khả năng là nhiều bạn sẽ nghĩ là tại sao lại lắp cái sĩ quan công thành này cho cái đơn vị tàu chiến, tàu phòng không. Nhưng mà khả năng là các bạn chưa được gặp đến cái tình huống này, nhưng mình đã từng trải nghiệm rồi, mình đã từng đối đầu với những người chơi mà họ chơi tàu phòng không làm nhiệm vụ tăng cơ luôn nhá, tăng cơ luôn. Đấy, tăng cơ lên rất là cứng, chứ không phải là tàu chiến thiết giáp đâu các bạn ạ. Đấy nha. Rồi tàu sân bay này. Đấy, ok. Tàu săn ngầm này, tàu ngầm đi, nhiều người thích chơi tàu ngầm, cặp đôi này là best rồi. Ok. Đấy, thì trên đây là một vài cái điểm sơ lược mà mình muốn giới thiệu với các bạn ở trong
phiên bản 13.4 nó có một cái tính năng gọi là gợi ý các sĩ quan, thì mình đánh giá cực kỳ cao đối với phiên bản này và đánh giá cực kỳ cao cho cái tính năng này, một trong số những tính năng để giúp người chơi tiếp cận rất dễ đối với trò chơi game này. Đó, quên, mình còn chưa giới thiệu với các bạn cái nút tag này để làm gì. Ví dụ như mình thích cái cặp đôi này chẳng hạn, mình sẽ nhấn nút tag thì nó sẽ có thêm cái dấu like màu xanh đẹp. Đồng thời ở ngoài này cũng sẽ xuất hiện dấu like màu xanh. Ok, mình thử dành thêm cho các đơn vị pháo binh đi. Đấy. Thêm một cái like nữa đi. Like nữa đi. Nó sẽ thay thế mất. Đấy. Nó tức là mỗi một chủng loại đơn vị thì sẽ chỉ có một thôi. Mình sẽ thử dành cho cả không quân nữa nào. Không quân dành cho tiêm kích ưu tiên hàng đầu đi. Đấy. Không có. Như vậy là nó vẫn đang có một cái nhược điểm là đáng nhẽ cho phép chúng ta lựa chọn cái phần Officer Pick này dành cho cả 3 cái chủng loại là xe tăng, là máy bay rồi là tàu chiến. Mỗi một chủng loại mình chọn ra một cái cặp đôi sĩ quan tốt nhất để mình có thể follow theo ấy, thì nó sẽ tuyệt vời hơn thay vì là mình sẽ chỉ được chọn một lần. Đấy, thì đây là điểm hơi là hạn chế mà có lẽ là sau này nhà phát hành sẽ cải tiến thêm thông qua các cái đề xuất của cộng đồng. Ok, rồi với những thông tin cơ bản như vừa rồi thì có lẽ là các bạn sẽ tiếp cận dễ hơn đối với trò chơi ở phiên bản 13.4. Và các bạn nghĩ như thế nào về cái tính năng này thì hãy để lại ở phần bình luận, chúng ta sẽ cùng nhau thảo luận thêm nhé. Còn bây giờ chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip lần sau. Và đừng quên cho mình một like, share và subscribe channel. Đồng thời tham gia chương trình hội viên của HSGame để ủng hộ mình nhiều hơn nhé. Goodbye.